VietJack. Hỏi bài miễn phí, trả lời tức thì vào thư viện Hạnh. Tải ngay VietJack. Hello everyone and welcome back to the night of English Ace. We're going to continue with the topic natural disaster, and the lesson we study today is skill 1. Chào mừng các em đã quay trở lại với nét 9 của tiếng Anh 8. Chúng ta sẽ tiếp tục học với chủ đề natural disaster, thảm họa thiên nhiên. Và bài học ngày hôm nay chúng mình sẽ cùng tìm hiểu chính là skill 1. And this is task number 1. In this task, we're going to read the text here. Trong nhiệm vụ đầu tiên này, các em sẽ cùng đọc một bài đọc để tìm hiểu thông tin thêm về những thảm họa thiên nhiên nhé. Let's read together. Hãy cùng đọc nào. Natural disaster can be destructive. They can wreak havoc across large areas and cause loss of life or damage to property. Những thảm họa thiên nhiên có thể có sức tàn phá rất lớn. Nó có thể tàn phá những khu vực lớn và gây ra sự thiệt mạng với con người hoặc là những sự phá hủy đối với tài sản, những thiệt hại đối với tài sản của chúng ta. We cannot prevent natural disaster, but we can prepare for them. Chúng ta không thể nào mà ngăn chặn được những cái thảm họa này, nhưng chúng ta có thể chuẩn bị cho chúng. The first step is to learn about the risks in the area and read the information about natural disaster on the local government site. Cái bước đầu tiên mà chúng ta phải làm đó chính là tìm hiểu về những cái mối rủi ro, những cái nguy hiểm ở trong cái khu vực sinh sống của bạn, và hãy đọc những cái thông tin về những thảm họa thiên nhiên có thể xảy ra ở những cái trang thông tin chính phủ địa phương hoặc là những trang thông tin chính quyền địa phương mà chúng ta có thể tìm hiểu được. Next, find out what the rescue and emergency workers advise. Tiếp theo là chúng ta có thể tìm hiểu những cái lời khuyên của những đội cứu hộ và những đội cấp cứu. These people have been trained to deal with disaster, have been through lots of them and know how to help. Bởi vì sao? Bởi vì những người như là đội cứu hộ hay là những người cấp cứu thì họ đã được huấn luyện để đối phó với những thảm họa, và họ cũng đã trải qua rất nhiều những cái thảm họa thiên nhiên và biết cách để giúp đỡ cho chúng ta. Make sure you have all the emergency contact numbers entered in the mobile phone. Và đảm bảo rằng là bạn phải có những cái số điện thoại khẩn cấp cứu hộ đã được cài sẵn trong máy di động của mình. It is also important that you put together an emergency supply kit. Và một điều nữa cũng rất là quan trọng, đó là chúng ta luôn luôn đi kèm với một cái bộ nhu yếu phẩm cần thiết. The emergency supply kit should include food, water, medication, personal hygiene items, copies of personal documents, and some money. Và cái bộ nhu yếu phẩm cần thiết này gồm có cái gì? Nó nên gồm có đồ ăn này, đồ uống, thuốc thang, những dụng cụ để vệ sinh cá nhân hay là những bản sao của những tài liệu cá nhân và cả một chút tiền nữa. You may also need some extra clothing if you live in a cold climate. Và nếu như bạn sống ở một khu vực có khí hậu lạnh thì bạn nên mang theo cả quần áo nữa. Natural disaster can force people to leave their homes, so you should also become familiar with the guidelines for evacuation. Và những cái thảm họa thiên nhiên này có thể đẩy con người đến mức là phải rời bỏ nhà cửa của mình. Vì vậy, bạn cũng nên làm quen với những cái hướng dẫn để đi sơ tán. Plan safe place to meet the family and get to know the evacuation routes and shelters. Hãy lập kế hoạch những nơi mà an toàn để có thể gặp gỡ gia đình của mình, hoặc là biết cái lộ trình mà chúng ta sẽ đi sơ tán, hoặc là những nơi trú ẩn nữa. Và đó chính là nội dung của bài đọc mà chúng ta vừa tìm hiểu về những thảm họa thiên nhiên, được không nào? Now, let's see this task. You're going to answer the question based on the text that you have read. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu để trả lời 5 câu hỏi này dựa trên những thông tin mà các em vừa đọc được nhé. Let's read the question. Hãy cùng đọc câu hỏi nào. Question 1. Why are natural disasters destructive? Tại sao những thảm họa thiên nhiên lại có sức tàn phá đến vậy? Number 2. What is the first thing you to do to prepare for natural disaster? Cái bước đầu tiên mà chúng ta phải làm để chuẩn bị cho những thảm họa thiên nhiên là gì? Next, number 3. What should you enter in the mobile phone and why? Và bạn nên
gắn kèm vào điện thoại di động của mình cái gì và tại sao. Number 4, what items should an emergency supply kit include? Và những cái đồ gì mà một bộ nhu yếu phẩm cần thiết nên gồm có. Number 5, what do you need to know in case of evacuation? Và bạn cần biết điều gì trong trường hợp phải đi sơ tán. So now, let's take a look again at the text and find out the right information to answer the question. Và để làm được bài tập này, trả lời cho những câu hỏi này, thì các em cần tìm lại những thông tin mà chúng ta vừa đọc trong bài, gạch chân vào những keyword và tìm cách để ghép chúng vào những câu hỏi này nhé. Now, number 1, why are natural disasters destructive? Nhắc đến thảm họa thiên nhiên là đã nhắc đến sự tàn phá rồi đúng không nào? Và câu hỏi là tại sao những thảm họa thiên nhiên lại có sức tàn phá như vậy? Let's see. Here, they can wreak havoc across large areas and cause loss of life or damage to the property. Thông tin trong bài đã rất là rõ đúng không ạ? Những thảm họa thiên nhiên này được miêu tả là có thể tàn phá những vùng đất rộng lớn, gây ra sự thiệt mạng về tính mạng của con người này, rồi là những tổn thất, thiệt hại đối với mặt tài sản nữa. So, here is the answers for the question with why we use because. Và để trả lời cho câu hỏi với why thì chúng ta sẽ sử dụng because nhé. Because they can wreak havoc across large areas and cause loss of life or damage to the property. Now, let's see number 2. What is the first thing to do to prepare for natural disaster? Và cái bước đầu tiên để chuẩn bị cho một thảm họa thiên nhiên là gì đây? Let's see in the text they say the first step. It is the first thing, right? Và cái bước đầu tiên thì chính là điều đầu tiên rồi. To learn about the risk in the area, read the information on natural disaster on the local government site. Điều đầu tiên là tìm hiểu về những cái mối đe dọa trong khu vực của mình và sau đó hãy đọc những thông tin mà chúng ta có thể thấy ở trên những trang thông tin của chính quyền địa phương. So here are the answers. The first step to prepare for natural disaster is to learn about the risk in the area and to read information on local government site. Now, let's move to question 3. What should you enter in your mobile phone and why? Here in the text they say emergency contact numbers, right? Because here is the answers. We should enter all the emergency contact numbers in mobile phone because we can call the rescue and emergency workers if necessary. Một điều rất là quan trọng đúng không ạ? Khi mà chúng ta lưu trữ những cái số điện thoại cứu hộ khẩn cấp ở trong điện thoại thì chúng ta có thể sẽ gọi cho cái đội cứu hộ hoặc đội cấp cứu trong những trường hợp cần thiết. Now, let's see number 4. What items should an emergency supply kit include? Những đồ vật gì mà chúng ta sẽ phải để vào trong cái bộ nhu yếu phẩm của mình? In the text I say, here, food, water, medication, personal hygiene items, copies of personal documents, and some money. So, we have the answers like this. It's a quite long answer, right? Câu trả lời này thì khá là dài, tuy nhiên chúng ta vẫn phải có đủ thông tin với những cái dụng cụ cần thiết hoặc là những đồ dùng cần thiết trong cái bộ cứu hộ, bộ cứu trợ nhu yếu phẩm này nhé. An emergency supply kit should include food, water, medication, personal hygiene items, copies of personal documents, and some money. That is question 4. Let's see the question 5. What do you need to know in case of evacuation? Vậy là trong trường hợp mà phải đi sơ tán thì chúng ta cần biết điều gì đây? Let's see. Get to know the evacuation rules and shelters. Vậy là câu trả lời đã rất là rõ đúng không ạ? Get to know này chính là know đúng không ạ? Tìm hiểu hoặc là biết. Biết về cái lộ trình sơ tán, những cái lối thoát sơ tán nào hoặc là những nơi trú ẩn nào. So the answer is here. We need to know the evacuation rules and shelters. That is the way we answer the 5 questions. Và đó là cái cách mà cô đã hướng dẫn các em có thể trả lời 5 câu hỏi với những cái thông tin đã xuất hiện trong bài. Lưu ý rằng là chúng ta nên trả lời đầy đủ câu có chủ ngữ, vị ngữ để các câu của chúng ta được hoàn thiện hơn nhé. Now, let's see the next task. Now let's move to task 2. In this task, you're gonna read and match. You can see the 3 passages here with the 3 pictures. A, B, and C. You read the passage 1, 2, 3 and match with the right picture A or B or C. Với cái 3 cái đoạn văn ngắn
A1, 2, 3 và 3 bức tranh A, B, C. Chúng ta sẽ cùng đọc các đoạn văn ngắn này và sau đó ghép chúng với các bức tranh sao cho phù hợp về mặt nội dung nhé. Let's see this is the passage 1. Let's read and see which pictures match with this passage. Bây giờ cùng đọc đoạn văn này để xem rằng bức tranh nào ở dưới đây sẽ phù hợp với nội dung của bài đọc này nhé. A tornado hit a small town in Missouri at 9 a.m. yesterday. People said that the sky darkened very quickly. The winds were so strong that trees, cars, and even houses were picked up and carried for miles. As local TV and radio station had issued an early warning, most of the residents had time to take shelter underground or in basement. Now, let's read the passage 2. Hãy cùng đọc đoạn văn số 2. A powerful earthquake struck the northeast of Japan at 4 p.m. last Monday. Although Japan has the most advanced warning system, there had been no early warning for this one, and people were not prepared. Suddenly, the ground started moving. The shaking continued for a few minutes and became stronger. People began running away from buildings as walls started to collapse. Now the passage 3, đoạn văn số 3. Mount Cinnamon in Indonesia erupted again 2 days ago. From where we were standing, we could see a big cloud of ash coming from the top of the mountain. As the lava ran down the volcano's sides, it destroyed everything in its path. But the next morning, several villages around Mount Cinnamon were buried in ash and debris. So, we just finished reading the 3 passages. Let's decide which passage match with the pictures below. Chúng ta vừa mới hoàn thành đọc bài đọc với 3 đoạn văn ngắn. Các em hãy cùng tìm hiểu, đọc lại và xác định xem bức tranh nào ở dưới phù hợp với nội dung của 3 đoạn văn nhé. And then you're gonna check the answers with me. Sau đó hãy cùng kiểm tra đáp án với cô nào. Let's see number 1. A tornado. Nhắc đến tornado là nhắc đến một cơn lốc xoáy. Vậy đây chính là bức tranh C, bức tranh phù hợp nhất. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nội dung của bài đọc nhé. Một cơn lốc xoáy đã đổ bộ vào một thị trấn nhỏ ở Missouri lúc 9 giờ sáng ngày hôm qua. Mọi người nói rằng bầu trời tối rất nhanh, những cơn gió lớn đến mức mà cây, ô tô và thậm chí nhà cửa đều bị bốc lên và cuốn đi hàng dặm. Khi mà những cái trạm phát sóng TV và đài ở địa phương đã đưa ra một lời cảnh báo sớm, thì hầu hết những dân cư ở đây đã có thời gian để trú ẩn dưới ngầm dưới đất hoặc là ở trong các tầng hầm. Now it's number. So you see tornado. Và chúng ta chú ý ra danh từ tornado với hình ảnh của một bức tranh. Ở dưới đó chính là bức tranh C, một cơn lốc xoáy với rất nhiều những cái bụi cuốn tung lên tất cả những đồ đạc, đúng không nào? Number 2. Let's see. Here, earthquake. Và chúng ta thấy một cái từ khóa đầu tiên, đúng không ạ? Từ đứng đầu tiên trong một đoạn văn đã thể hiện chủ đề của đoạn văn rồi. Đó chính là một trận động đất. So the pictures B với những cái tòa nhà bị sụp đổ và một đống đổ nát ở dưới đất, và đó chính là hình ảnh của động đất. Chúng ta sẽ tìm hiểu nội dung của đoạn này nhé. Một trận động đất rất là mạnh đã đổ vào miền Đông Bắc của Nhật Bản vào 4 giờ chiều ngày thứ Hai tuần trước. Mặc dù là Nhật Bản có một cái hệ thống cảnh báo sớm những cái thảm họa thiên nhiên rất là phát triển, tuy nhiên thì lại không có một cái lời cảnh báo sớm nào được đưa ra cho cái sự kiện động đất này, và mọi người đã không hề có sự chuẩn bị. Suddenly, đây là đột nhiên, đúng không ạ? Đột nhiên mặt đất bắt đầu rung chuyển, và cái sự rung lắc này nó tiếp diễn trong một vài phút và trở nên mạnh mẽ hơn, became stronger. Mọi người bắt đầu running away, là chạy khỏi các tòa nhà, bởi vì các cái bức tường là bắt đầu là đổ sập xuống. So that is the 4 passage 2, earthquake with a picture B. Và với bức tranh miêu tả hình ảnh một ngôi nhà đổ nát này, miêu tả rất là rõ một cái sự kiện, đó chính là một thảm họa thiên nhiên, động đất, đúng không nào? Number 3, that is erupted, and here you see ash and debris.
Ở đây thì chúng ta thấy một số cái từ khóa, đó chính là từ erupt là phun trào, và ash là cho bụi, đúng không nào? Hoặc debris là những đống vụn nát, và chúng ta sẽ xác định được đấy chính là một hình ảnh của núi lửa phun trào. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nội dung nhé. Đỉnh núi Sinabung ở Indonesia đã phun trào trở lại 2 ngày trước. Từ nơi mà chúng ta đứng thì chúng ta có thể thấy một đám mây đen khổng lồ, rất là nhiều bụi, đúng không ạ? Đi ra từ cái đỉnh của ngọn núi. Khi mà dung nham chảy xuống theo triền sườn của cái núi lửa này thì nó đã phá hủy mọi thứ trên cái đường mà nó chảy. Và buổi sáng tiếp theo thì một vài ngôi nhà xung quanh đỉnh núi Sinabung này đã bị chôn vùi trong tro và trong những đống đổ nát vụn. That is the pictures of a volcano. Right? Và đây chính là đỉnh núi lửa phun trào. So, we're gonna move to the next task, task 3. In this task, we don't read anymore. You're gonna make a list. Và trong cái nhiệm vụ số 3 này thì các em sẽ không còn phải đọc nữa, mà chúng ta lại đến với nhiệm vụ đó là viết. So what do you write? Vậy chúng ta sẽ viết gì đây ạ? Let's make a list of things to do before, during and after each of the disaster in the area. Chúng ta hãy lập danh sách những việc phải làm trước, hoặc là trong khi và sau khi mỗi một thảm họa thiên nhiên ở khu vực của bạn sinh sống. Vậy thì chúng ta có thể lựa chọn nhiều thảm họa thiên nhiên và chọn lấy một, đúng không ạ? Sau đó chúng ta sẽ lập một cái bảng với 3 cột. Cột thứ nhất là những việc phải làm trước khi có thảm họa thiên nhiên đó, trong khi có thảm họa thiên nhiên đó, và sau khi có thảm họa thiên nhiên đó thì chúng ta cần làm gì để khắc phục những hậu quả mà nó để lại. Let's see an example of the disaster, and I choose the disaster of tornadoes. Và có lẽ là cô phải tưởng tượng ra thôi, bởi vì ở khu vực mà cô sinh sống thì không có lốc xoáy. Tuy nhiên cô đã tưởng tượng ra một cái sự kiện, đó là lốc xoáy, tornadoes. Với những cái việc chúng ta phải làm là gì đây? Let's see. Hãy cùng xem nhé. Before, right? First, learn the warning signs and prepare. Trước khi có sự kiện thì chúng ta nên làm gì? Đối với thảm họa lốc xoáy thì chúng ta hãy học những cái cảnh báo và chuẩn bị cho nó, đúng không ạ? Cảnh báo cho thảm họa này. For example here, make sure you have a disaster plan. Đảm bảo là chúng ta sẽ có một cái kế hoạch cho cái thảm họa này. Familiarize yourself with the warning signs. Hãy làm quen với những cái ký hiệu cảnh báo cho thảm họa này. Watch the local TV or listen to the emergency radio. Hãy xem những cái TV phát sóng theo kênh địa phương và lắng nghe những cái thông tin trên đài mà đang khẩn cấp, đúng không ạ? Understand the difference between a tornado watch and a tornado warning. Và hiểu được cái sự khác biệt khi mà giữa việc là chúng ta chỉ là ngắm nhìn hay là xem những cái lốc xoáy đó và những cái cảnh báo về lốc xoáy đó, thì chúng ta sẽ phải phân biệt được sự khác biệt đó. During the tornado. Vậy trong khi có sự kiện này thì sao? Stay low and get away from windows or exterior walls. Đầu tiên, khi mà sự kiện đã xảy ra rồi, đúng không ạ? Thì chúng ta phải hạ thấp bản thân xuống ở một nơi thật là thấp, hoặc là tránh xa những cái cửa sổ, hoặc là những cái nơi mà nó bị hở đó. Chúng ta sẽ tìm hiểu xem nhé. Những bức tường ở phía ngoài này, hoặc là những bức cửa sổ mà nó bị hở ra thì chúng ta phải tránh xa ra. If you're indoors, shelter in a basement, storm cellar, or the lowest building level. Nếu đang ở trong nhà thì chúng ta nên làm gì? Hãy trú ẩn ở một tầng hầm, hoặc là ở một căn phòng tránh bão, hoặc là ở một cái tòa nhà thấp nhất trong một ngôi nhà. Đề phòng cái trường hợp gì ạ? Đề phòng trường hợp là nó chỉ tốc mái thôi, và nhà ở những cái tầng thấp nhất là vẫn còn nguyên thì chúng ta vẫn an toàn ở dưới mặt đất, không bị cuốn đi. If you're driving when a warning is issued, try to drive to the closest place you can to take a shelter. Và khi mà đang lái xe chẳng hạn, khi mà có cảnh báo đến mà chúng ta đang lái xe thì hãy lái đến một nơi gần nhất mà chúng ta có thể trú ẩn nhé, chứ không tiếp tục lái xe trên đường nữa, vì cái lốc xoáy nó rất là thích cuốn những cái vật gì đang di chuyển, đúng không ạ? Nó sẽ bị cuốn theo. Let's see what we need to do after the event of a tornado. Vậy là sau cái sự kiện mà xảy ra này thì chúng ta phải làm gì đây? Watch for the debris, nails and damaged structures. Ở đây thì chúng ta khi mà sau khi sự kiện này thì chắc chắn là sẽ có rất nhiều đống đổ nát rơi xuống mặt đất, đúng không nào? Cần phải đề phòng những cái vụn nát này,
Nails ở đây là đinh nhá, những cái đinh mà ở trên mặt đất thì nó rất là nguy hiểm, và cả những cái tài sản hoặc là những đồ dùng mà bị phá hủy nữa, thì chúng ta phải cẩn thận để đảm bảo an toàn cho bản thân. Save the people who were injured or buried under the debris, và giải cứu những cái người mà có thể bị mắc kẹt ở trong những đống đổ nát đó. Keep monitoring emergency radio and check with the local authorities before determining if an area you evacuated from is safe to return to. Và tiếp tục là lắng nghe những cái kênh đài địa phương và kiểm soát với chính quyền địa phương trước khi mà quyết định xem là cái nơi mà bạn đi sơ tán tới nó có an toàn để trở về không. Được chưa ạ? Vậy là chúng ta đã tìm hiểu xong một chút những cái thông tin mà có thể gợi ý cho các em để các em có thể xếp những cái thông tin này theo những cái sự kiện mà các em lựa chọn. Có những bạn thì sẽ chọn sự kiện khác, ví dụ như là tornado, earthquake, flood, or drought, như là hạn hán, động đất, rồi lụt lội, đúng không nào? Chúng ta sẽ tùy tình huống mà lựa chọn hành động sao cho phù hợp nhé. And now this is task 4. In this task we're going to practice speaking a bit. You're going to discuss what you should do in the event of a natural disaster in the area. Trong phần này các em sẽ cùng thảo luận với nhau xem là chúng ta nên làm gì khi mà có một sự kiện thảm họa thiên nhiên ở nơi chúng ta sinh sống xảy ra. Chúng ta sẽ tập nói tiếng Anh một chút nhé. So, this is a conversation between two students. Chúng ta sẽ cùng xem một đoạn hội thoại mẫu giữa hai bạn. Student A says, what should you do to prepare for a tornado in the area? Bạn nên làm gì để chuẩn bị cho một sự kiện, ở đây là sự kiện tornado, lốc xoáy xảy ra ở khu vực của bạn. The student B answers, first, I don't make sure I have a disaster plan. I will watch a local TV or listen to emergency radio and will familiarize with the warning signs. Đầu tiên là tớ sẽ đảm bảo rằng tớ có một kế hoạch cho cái sự kiện thảm họa này. Tớ sẽ xem những cái chương trình TV của địa phương, lắng nghe những kênh radio, những kênh đài về những chuyện khẩn cấp. Rồi là tớ phải làm quen với các cái ký hiệu cảnh báo cho cái sự kiện này. And here, what should you do during a tornado? Và chúng ta sẽ phải làm gì trong khi cái sự kiện này xảy ra? If I am indoors, shelter in a basement or storm cellar or in the lowest building level. If I am driving when a warning sign is issued, try to drive to the coolest place, closest place I can take shelter. Nếu tớ ở trong nhà thì tớ sẽ xuống trú ẩn ở tầng hầm hoặc là căn phòng tránh bão hoặc là một cái tầng nhà thấp nhất trong một tòa nhà. Và nếu đang lái xe khi mà cảnh báo được đưa ra thì phải lái xe tới nơi gần nhất mà có thể trú ẩn. Here, what should you do after a tornado? Sau khi cái sự kiện này xảy ra thì bạn làm gì đây? I will have the people who injured or buried under the debris and keep monitoring emergency radio and check with the local authorities before determining if an area is safe to return to. Và nếu như mà sau khi sự kiện này xảy ra thì tớ sẽ giúp đỡ mọi người mà bị thương hay là bị chôn vùi trong cái đống đổ nát đó, và tiếp tục kiểm soát với cái kênh đài khẩn cấp, đúng không nào, để tìm kiếm thông tin, và sẽ có thể liên hệ với chính quyền địa phương để kiểm tra xem rằng là cái nơi mà chúng ta trở về sơ tán về đấy nó có an toàn hay không, có sẵn sàng để đón nhận chúng ta trở lại chưa. So that is the conversation that you can practice to talk, to discuss what we should do before, during and after a natural disaster. Và đây là một bài hội thoại mà các em có thể tham khảo với cái cách hỏi và trả lời trước sự kiện xảy ra, trong khi sự kiện xảy ra và sau khi sự kiện xảy ra thì chúng ta nên làm gì. And that brings me to the end of the lesson today. I would like to say thank you for starting with me and I wish you a nice day. See you in the next video. Và phần vừa rồi cũng đã giúp cô kết thúc bài học tại đây. Hẹn gặp lại các em trong những video tiếp theo nhé. Goodbye, see you. Khóa học VietJack, sự lựa chọn của hàng triệu phụ huynh và học sinh. Trải nghiệm ngay khóa học của VietJack.